24 hành tinh có điều kiện sống lý tưởng hơn trái đất. Mới đây, các nhà khoa học vừa công bố kết quả tìm kiếm và phát hiện 24 ngoài hành tinh có thể có điều kiện sống tốt và lý tưởng hơn trái đất của chúng ta. Nói đến có điều kiện lý tưởng tốt hơn, không đồng nghĩa với việc ở đó phải có những công nghệ tối tân. Nhà hàng khách sạn 5 sao, 6 sao hay 10 sao. Cũng không phải là những trường học với chất lượng tốt, hay Internet tốc độ cao miễn phí. Mà điều kiện lý tưởng cho sự sống ở các hành tinh này là những khí hậu, nhiệt độ, độ ẩm hay mưa thuận gió hòa. Bạn hãy tưởng tượng trái đất của chúng ta khi chưa xuất hiện loài người, hoặc loài người chỉ mới xuất hiện. Lúc đó, hầu hết phần đất liền được bao phủ bởi các cánh rừng nguyên sinh, với những thân cây khổng lồ, các loài động thực vật vô cùng phong phú. Các nhà khoa học phỏng đoán 24 hành tinh có thể cũng giống như vậy. Chúng to hơn trái đất, ấm hơn trái đất, và có lẽ cũng ẩm ướt hơn trái đất. Chính vì chúng ấm hơn và ẩm ướt hơn nên điều kiện sống sẽ lý tưởng hơn. Bạn có thể lấy trái đất của chúng ta làm ví dụ. Ở các vùng cực hoặc vùng ôn đới, có ít các loài động thực vật sống ở đây. Còn vùng nhiệt đới, với khí hậu ấm hơn và ẩm ướt hơn thì các loài động thực vật phong phú và đa dạng hơn rất nhiều. Các rừng rậm nhiệt đới chỉ chiếm 7% diện tích trái đất, nhưng có đến 2/3 các loài động thực vật trên thế giới tồn tại ở đây. Điều đó cho thấy 24 hành tinh với nhiệt độ ấm hơn và ẩm ướt hơn trái đất, có thể nó cũng sẽ giống như vùng nhiệt đới của trái đất chúng ta. 24 hành tinh vừa mới phát hiện, chúng đều nằm trong vùng sự sống, hay còn gọi là vành đai xanh, vùng Goldilocks. Khu vực có thể sống được hay vùng ở được của một ngôi sao là vùng không gian bao quanh một ngôi sao và có khoảng cách đến ngôi sao đó một khoảng đủ lớn để tạo điều kiện cho những hành tinh có bề mặt rắn kiểu trái đất. Nằm trong vùng này có thể duy trì nước ở trạng thái giăng lỏng và một bầu khí quyển tồn tại trên bề mặt của chúng. Nhờ đó sự sống có khả năng phát triển trên những hành tinh này. Vùng ở được thường nói đến hai phạm vi. Một là nằm trong một hệ hành tinh nào đó, và hai là nằm trong một thiên hà. Các hành tinh và vệ tinh tự nhiên trong những vùng này là những ứng cử viên tiềm năng cho sự sống phát triển và có khả năng tồn tại sự sống. 24 hành tinh vừa phát hiện không chỉ có các yếu tố bên trong phù hợp, một số hành tinh còn được gọi là siêu sự sống. Chúng di chuyển theo quỹ đạo quanh các sao chủ thân thiện với sự sống hơn cả mặt trời của chúng ta. Các sao chủ này biến đổi chậm hơn và có tuổi thọ dài hơn. Mặt trời của chúng ta thuộc loại sao chủ G, có tuổi thọ tương đối ngắn, chỉ 10 tỷ năm. Điều này có nghĩa là nguồn nhiên liệu có thể bị cạn kiệt ngay trước khi sự sống bắt đầu. Nhằm tìm phương án thay thế sao loài G, các nhà khoa học tập trung tìm kiếm sao lùn K. Những ngôi sao này có tuổi thọ kéo dài từ 20 đến 70 tỷ năm. Tất cả 24 hành tinh được tìm ra nằm ở vị trí cách trái đất hơn 100 năm ánh sáng, và nghiên cứu này có thể giúp các kính viễn vọng tương lai tập trung vào việc khám phá thêm nhiều hành tinh khả quan hơn. Vào ngày 30 tháng 3 năm 2021, kính viễn vọng James Webb sẽ được phóng lên không gian. Đây là kính viễn vọng không gian tối tân và tốt nhất từ trước tới nay. Điều đó sẽ giúp cho các nhà khoa học quan sát và phân tích rõ hơn, cụ thể hơn về 24 ngoại hành tinh này. Chúng ta phải tập trung vào một số hành tinh có những điều kiện hứa hẹn nhất cho sự sống phức tạp. Tuy nhiên, chúng ta phải cẩn thận để không gặp khó khăn khi tìm kiếm trái đất thứ hai. Bởi vì có thể có những hành tinh có thể phù hợp với sự sống cho chúng ta hơn cả trái đất này. Đôi khi rất khó truyền tải nguyên lý về các hành tinh phù hợp cho sự sống, vì chúng ta luôn cho rằng nhân loại đang sở hữu hành tinh tốt nhất của vũ trụ. Chính vì chúng ta chưa đến đó, cũng chưa tận mắt thấy nó, nên cứ lầm tưởng rằng trái đất là số 1. Tuy nhiên trên thực tế, có vô vàn những dạng sống phức tạp và đa dạng. Nhiều dạng sống có thể tồn tại trong những môi trường khác nhau, và có thể có những hành tinh tuyệt vời hơn trái đất chúng ta rất nhiều. Chưa kể đến việc trái đất ngày một xấu đi do biến đổi khí hậu, rác thải và tài nguyên cạn kiệt. 24 ngoài hành tinh nằm cách trái đất chúng ta 100 năm ánh sáng, điều đó có thể khiến bạn thất vọng. Tuy nhiên hiện nay, các nhà khoa học đang triển khai dự án Starshot để phóng một vệ tinh bay vào không gian với tốc độ 20% tốc độ ánh sáng. Nếu thành công thì đây sẽ là một bước ngoặt lớn. Một khi công nghệ có thể di chuyển 20% tốc độ ánh sáng, thì không bao lâu chúng ta sẽ nghiên cứu và chế tạo ra các tàu vũ trụ có thể di chuyển bằng tốc độ ánh sáng,
hoặc hơn thế nữa. Và bạn cũng đừng quên, công nghệ luôn thay đổi từng ngày. Nếu bạn thấy video này hay và thú vị thì xin hãy bấm like và chia sẻ. Điều đó giúp cho Bật Đèn có thêm động lực để ra video tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.